Later on in the night, when the crowds have gone, we could talk under moonlight till dawn. JR 東日本をご利用くださいましてありがとうございます。
Đấy, biết ngay mà. Đâu? Cái đồ vét. Đây cái này mà suốt 2 tờ. Cả gì nhau là một mà. Cứ số đẹp là vét. Mày mày cùng gì hả? Em 2 lần vét cái này. Sao cả đoàn cứ vét hoài vậy? Đường này xấu à? Vét con trơn. Sao lại đút cái này lại à? Vâng. Có đút bên này. Sóc cái nào? We wonder why so many. Khỏe với những người chứ nhờ. Vàng kho báu của cải không lòng đất. Thì cái cảnh mình đi rửa xe, nhiều xe Yêu cầu sẽ có chất lượng. anh cũng ra vét à?